trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn một vài góc nhìn cá nhân của mình về ý nghĩa cũng như lợi ích của homeschooling. Nuôi dạy con cái có lẽ là một trong những hành trình ý nghĩa và cũng thách thức nhất. Những ai đang làm cha mẹ có lẽ đồng cảm với câu nói vừa rồi. Biết bao nỗ lực, tâm sức, năng lượng và cả nguồn lực ta đầu tư cho sự phát triển của con mình. Trong thời gian qua, tôi nhận được rất nhiều những câu hỏi và sự quan tâm của các bạn về cách nuôi dạy con của tôi. Có thể bởi bạn tò mò vì sao tôi không cho con tới trường mà lại dạy con ở nhà. Có thể bạn cũng đang hứng thú với phương pháp homeschooling, giáo dục tại nhà. Và trong video này, tôi sẽ chia sẻ với bạn một vài góc nhìn cá nhân của mình về ý nghĩa cũng như lợi ích của homeschooling, cách thức giáo dục mà tôi đang thực hiện với hai con trai của mình. Hy vọng rằng chia sẻ này sẽ có ích với bạn. Điều đầu tiên tôi muốn nhấn mạnh đó là chúng ta cần hiểu đúng thứ được gọi là homeschooling. Theo quan điểm của tôi, thì bản chất của homeschooling đó chính là family education, tức là giáo dục gia đình, chứ không đơn giản chỉ là học tại nhà. Homeschooling thực ra là một hành trình giáo dục của cả gia đình, mà cha mẹ và con cái cùng học, cùng đồng hành với nhau dưới góc nhìn của tôi. Thông qua sự học của con, tôi học được thêm biết bao nhiêu điều quý giá. Và thông qua sự tìm hiểu khám phá của tôi cũng giúp làm giàu thêm trải nghiệm học của các con. Chúng tôi cùng giúp đỡ nhau trong hành trình giáo dục này, chứ không phải là ai dạy cho ai. Tôi không coi vai trò của cha mẹ đó là dạy con học. Cha mẹ đóng vai trò một người đồng hành, một người dẫn đường thông thái để con có thể học hỏi được những gì cần thiết cho con và hoàn thành được những bài học con sinh ra để hoàn thành. Tôi có một niềm tin như thế này: mỗi đứa trẻ khi sinh ra đều có những mục đích và tiềm năng sẵn có để hỗ trợ cho việc học hỏi những bài học mà chúng cần học trong cuộc đời. Do vậy, trách nhiệm của cha mẹ đó là ý thức được về điều này để hướng dẫn giúp con mình có được cơ hội học hỏi và phát triển theo ý nguyện, hoặc giúp con tự tìm ra được mục đích cuộc đời mình. Thường thì tôi thấy rằng nhiều bậc cha mẹ không hiểu được điều trên, nên thường ép buộc con cái phải làm việc này, phải trở thành người kia để đáp ứng những mong muốn của chính họ, thay vì mong muốn của con. Dĩ nhiên bậc cha mẹ nào cũng mong muốn con cái mình thành công, giàu sang, có địa vị trong xã hội. Nhưng liệu việc kiếm nhiều tiền, mưu cầu danh vọng và sở hữu nhiều vật chất có phải là mục đích mà đứa trẻ đó đến với cuộc đời này để đạt được hay không? Vì vậy theo tôi, vai trò của cha mẹ đó là trang bị cho con mình những nền tảng đạo đức và kỹ năng để có thể sống một cuộc đời tử tế, lương thiện và có ích. Khi đứa con trưởng thành, chúng sẽ tự tìm ra những thứ chúng cần học hỏi và hoàn thiện bài học của chúng. Cũng chính bởi quan điểm này nên trong việc giáo dục con, tôi thấy có 5 mục đích mà tôi luôn tập trung vào để giúp con đạt được thông qua hành trình giáo dục gia đình của mình. Điều thứ nhất đó là học là để nuôi dưỡng tình yêu với kiến thức. Có lẽ một điều ta thường thấy trong xã hội hiện nay đó là cha mẹ thôi thúc con cái học tập để đạt được những thành tích nhất định, để theo kịp bạn bè, để không bị thua kém. Và vì thế, đứa trẻ từ nhỏ đã được gián tiếp huấn luyện làm mọi thứ vì những động lực ngoài thân. Và nghiêm trọng hơn, đứa trẻ có thể trở nên chán nản, mất hứng thú, thậm chí rơi vào những trạng thái tâm lý khó khăn hơn như trầm cảm. Đối với tôi, một mục đích quan trọng nhất của giáo dục đó là đánh thức và nuôi dưỡng được tình yêu của con tôi với kiến thức. Chúng học để thấy yêu hơn tri thức của nhân loại mà chúng may mắn có cơ hội được tiếp chạm và kế thừa. Ví dụ, Christian học đàn piano khi bạn 8 tuổi. Tôi mua một cây đàn về để trong nhà, cũng không nói với con rằng con cần phải học hay làm gì cả. Tôi cứ để đó thôi. Tôi cho rằng vai trò của mình
là cung cấp cho con cơ hội được tiếp xúc và khám phá. Còn lại là quyết định của con. Một tuần đầu tiên tôi quan sát thấy Christian cũng chỉ thi thoảng lại gần, sờ, chạm, nhìn ngắm chiếc đàn. Thì thoảng có bấm vào một vài phím để nghe âm thanh phát ra. Tôi để ý thấy mỗi ngày Christian dành không quá 5-10 phút để chơi với đàn, chứ không phải là chơi đàn bạn nhé. Tôi cũng để cho con như vậy. Sang đến tuần thứ 2, Christian bắt đầu tò mò một cách thích thú hơn với các phím đàn và chơi với chúng nhiều hơn. Cuối tuần đó, bạn lên YouTube tự mày mò học đàn. Sau một tuần, bạn đã chơi khá thành thạo một bản nhạc tương đối khó trước sự ngạc nhiên của tôi và ba của bạn. Chúng tôi khích lệ động viên Christian chơi tiếp, và từ đó mỗi ngày con đều chơi đàn mà vẫn là tự học. Rồi một buổi sáng, tôi thức dậy lúc 5 giờ để dạy một lớp học. Thì tôi thấy con đã ở trong phòng khách bên cây đàn và đeo tai nghe, chơi một cách say sưa để không đánh thức mọi người trong nhà. Tôi thấy khóe mắt mình cay cay. Tôi biết cậu bé đã tự khám phá ra tình yêu của mình với đàn piano rồi. Và trong ngày sinh nhật học viện I9 tròn 2 tuổi, tôi có tổ chức một đêm nhạc acoustic nhỏ trong vườn nhà. Và tối đó, Christian đã mạnh dạn chơi một bản nhạc con tự học và chơi trực tiếp. Chương trình đêm đó được livestream trên Facebook và YouTube trước hàng trăm người theo dõi trực tiếp. Khi đó, con mới tự mày mò làm bạn với cây đàn được khoảng 4 tuần. Khi này tôi mới hỏi con có muốn học một cách nghiêm túc hơn không? Mẹ sẽ mời thầy về dạy cho con nhé. Và cậu bé trả lời vô cùng hào hứng, con muốn bắt đầu. Và khi cô giáo tới, tôi cũng nói với cô ngay từ buổi đầu tiên rằng gia đình chúng tôi cho Christian học đàn với mục đích để con có thể nuôi dưỡng được tình yêu với âm nhạc và biết trân trọng nghệ thuật, chứ không phải để con trở thành một nghệ sĩ hay phải đi thi thố các giải thưởng. Mong cô giáo giúp đỡ theo đúng định hướng này. Tương tự vậy, Christian cũng rất đam mê đọc sách. Con đọc sách với một tốc độ đáng chóng mặt. Tôi cứ phải đặt mua sách từ Anh về cho con vài tháng một lần để kịp có sách cho con đọc. Nhưng tôi cũng không ép buộc để con đọc sách mà sau này trở thành một nhà văn, nhà thơ, mà đơn giản chỉ để giúp con nuôi dưỡng tình yêu với văn chương, với ngôn từ, với những giá trị nhân văn đẹp đẽ trong các tác phẩm xuất sắc mà thôi. Bạn thân mến, như đã chia sẻ, tôi không thể chỉ cho con tôi thấy mục đích sống của con là gì. Đó là điều mà mỗi con người chúng ta sẽ tự khám phá ra. Cách mà tôi có thể giúp sức đó là cho chúng những cơ hội được tiếp xúc với đa dạng những chủ đề, những phương tiện, để qua đó chúng nhận ra thứ dành cho mình là gì. Mục đích quan trọng thứ hai của giáo dục mà tôi thấy phương pháp homeschooling có thể cho phép chúng tôi làm được, đó là giúp cho con khám phá và nhận thức về chính mình. Đối với tôi, đây chính là đích đến của sự học. Học để thấu hiểu về mình và thấy được mình trong mối tương quan với vũ trụ rộng lớn và cuộc sống bao la này. Ví dụ như khi học âm nhạc, con cảm nhận được điều gì về mình? Con thấy mình ra sao mỗi khi chơi nhạc? Khi đọc sách, con thấy ra những điều gì? Con hiểu hơn điều gì về bản thân con và cuộc sống quanh con? Và trong quá trình học, chắc chắn sẽ có những điều bất như ý xảy ra. Có khi con không muốn học, có khi con không đồng tình với một nội dung nào đó con đọc được. Vậy con sẽ đối diện và xử lý điều đó như thế nào? Đây đều là những phương tiện vô cùng quý giá để giúp con hiểu thêm về mình. Và với tôi, đó là mục đích quan trọng của việc học. Và chính sự tự do, tự chủ trong phương pháp homeschooling, giáo dục gia đình, cho phép tôi và các con có thể thực hiện được điều này. Một trọng tâm tiếp theo trong phương pháp giáo dục các con của tôi đó là giúp chúng rèn luyện một kỹ năng quan trọng bậc nhất, đó là kỹ năng tự học. Phần lớn thời gian tôi giúp con homeschool,
là dành vào việc hướng dẫn con xây dựng được kỹ năng tự học, tự nghiên cứu. Tôi tin rằng chỉ cần ta có kỹ năng tự học xuất sắc và tình yêu với tri thức, thì trong thời đại mà chúng ta đang sống với sự phát triển của công nghệ, ta có thể học bất cứ thứ gì. Triết lý giáo dục của tôi rất đơn giản. Đích đến tận cùng của giáo dục đó là tự giáo dục. Tôi muốn giúp con mình hiểu được điều này càng sớm càng tốt. Thay vì chờ đợi một ai đó cho mình câu trả lời, chỉ cần con thực tâm muốn biết và luôn đặt ra cho mình được những câu hỏi chất lượng, con sẽ tìm ra câu trả lời cho riêng con. Vì thế, tôi luôn chú tâm dạy con cách đặt câu hỏi, sửa những câu hỏi mà con đặt để chúng quen dần với việc làm thế nào để có được một câu hỏi xuất sắc. Và từ đó, thay vì hỏi cha mẹ, chúng dần dần tự hỏi chính mình. Không quan trọng là chúng có câu trả lời ngay tức thì hay không. Tôi dạy con về việc kiên nhẫn cho tới khi câu trả lời xuất hiện. Một điều vô cùng quan trọng nữa mà tôi luôn lưu tâm để giúp cho các con mình xây dựng, đó chính là tinh thần tự nhận lãnh trách nhiệm. Khi tự học, sẽ không có những thầy cô ở bên nhắc con phải làm bài tập hoặc phạt con khi con không hoàn thành. Cũng sẽ không có bạn bè bên cạnh để con ganh đua hay so sánh. Sáng cũng không có ai đánh thức con dậy để kịp đến trường. Tối cũng không có ai giục con đi ngủ để sáng mai còn dậy. Cũng không có ai nói với con rằng môn này quan trọng hơn môn kia, hoặc con buộc phải học cho dù con có hứng thú hay không. Tất cả, con cần phải làm chủ một ngày của mình, đưa ra những lựa chọn và chịu trách nhiệm cho chính những quyết định đó. Dĩ nhiên, với sự hướng dẫn đồng hành của cha mẹ. Và tôi tin rằng chính sự tự chịu trách nhiệm này dạy cho con những bài học rất quan trọng về cuộc đời. Sau này, chắc chắn sẽ không có một người ở bên cạnh để nhắc nhở, để nói với con biết rằng con phải làm hoặc nên làm gì. Vậy tốt nhất, con hãy thành thục kỹ năng này, càng sớm càng tốt. Nếu sáng nay con dậy muộn, con sẽ chịu trách nhiệm về điều đó. Trách nhiệm đó là gì? Đó là con có thể sẽ kết thúc bài học sáng nay muộn hơn và sẽ ăn trưa một mình. Con sẵn sàng cho điều đó chứ? Nếu con quyết định rằng sách lịch sử là cuốn sách con muốn tập trung vào đọc bây giờ, thì con sẽ tạm bỏ xuống những nội dung khác để con có thể làm chủ thời gian của mình. Tôi cho rằng chính sự tự chủ, tự chịu trách nhiệm này sẽ dạy cho các con một bài học vô cùng quý giá về luật nhân quả. Mỗi hành động của con sẽ luôn dẫn tới một kết quả. Nếu con không thích kết quả hiện tại của mình, con hãy thay đổi hành động. Và một khi con đã hành động, nhất định một kết quả tương ứng sẽ xảy ra. Khi con có quyết tâm hành động, thì cũng hãy có can đảm đón nhận kết quả và nhận lãnh trách nhiệm. Tôi nghĩ những đứa trẻ từ nhỏ được dạy điều này, chúng sẽ lớn lên như những người trưởng thành vô cùng vững vàng và dũng cảm. Và một giá trị cuối cùng mà tôi muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay qua phương pháp giáo dục mà tôi đang thực hiện cho các con của mình, đó chính là giúp các con vun bồi tình yêu và sự trân trọng với môi trường. Thay vì các con ở trong lớp học cả ngày, khi học tại nhà, các con được dành rất nhiều thời gian ngoài thiên nhiên. Với tôi, thiên nhiên chính là một lớp học khổng lồ, một thư viện vô giá cho các con. Tôi để cho hai con được thỏa thích khám phá thiên nhiên quanh chúng, từ việc quan sát những con kiến, rồi chơi đùa trong rừng, tới việc tìm hiểu về các loại cây, ngắm nhìn, tiếp chạm vào những lá cỏ, tưới cây, nhặt quả thông, đốt lửa, và rồi có thể say sưa nói về những thứ chúng đã tìm hiểu, khám phá được. Khi được học theo cách này, như một hệ quả tự nhiên, tình yêu với thiên nhiên và với môi trường sống xung quanh, sự tôn trọng từng gốc cây ngọn cỏ cũng dần dần được nảy nở và lớn lên trong các con. Tôi có một niềm tin rất giản đơn thế này bạn ạ. Một con người biết yêu thiên nhiên sẽ khó làm được những điều bất thiện. Vì vậy, mỗi ngày tôi và các con đều bày tỏ lòng biết ơn vô hạn vì chúng tôi được sống trong một môi trường có thiên nhiên chan hòa và không gian rộng lớn,
để các con có thể vun bồi một tình yêu với một người vô cùng quan trọng trong cuộc đời của chúng. Đó chính là mẹ thiên nhiên. Bạn thân mến, đây là một vài điều tôi đã và đang làm trong hành trình giáo dục gia đình tôi thực hiện với 2 con của mình. Tất cả đều là quan điểm cá nhân và nhân sinh quan của tôi. Bạn có thể không đồng tình. Tuy nhiên, như đã nói, tôi chia sẻ một cách rất chân thực những gì tôi đang làm với một mong muốn giản đơn, đó là cung cấp thêm một số góc nhìn khác cho bạn, đặc biệt là với những ai đang quan tâm tìm kiếm một hướng đi khác, một phương cách giáo dục khác cho các con của mình. Hy vọng rằng đây sẽ là một sự tham khảo thú vị dành cho bạn. Chúc bạn một hành trình làm cha mẹ hạnh phúc và nhiều trải nghiệm ý nghĩa. Biết ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe, và hãy luôn luôn nhớ rằng thế giới này rất cần bạn và những giá trị chỉ bạn mới có thể tạo ra. Nếu bạn thấy nội dung này có giá trị, hãy nhấn nút chia sẻ hoặc gửi cho những người mà bạn biết đang cần nghe nhé. Rất có thể một ai đó sẽ trở nên tuyệt vời hơn nhờ vào sự chia sẻ hào phóng của bạn. Cũng đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất cứ một video mới nào. Ngoài ra, hãy để lại một vài dòng trong phần bình luận để chúng ta có thể kết nối sâu thêm bạn nhé. Cảm ơn bạn vì đã ở đây.